ngày 19 tháng 5 năm 2022 thêm 1.715 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 19 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết có 1.716 ca mắc COVID-19 mới tại 48 tỉnh, thành phố. Trong ngày số khỏi gấp 5 lần số mắc mới, tỉnh Bắc Giang bổ sung thêm 1.012 ca mắc COVID-19 tính từ 16 giờ ngày 18 tháng 5 đến 16 giờ ngày 19 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.716 ca nhiễm mới, trong đó 1 ca nhập cảnh và 1.715 ca ghi nhận trong nước, giảm 115 ca so với ngày trước đó tại 48 tỉnh. Thành phố có 1.094 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 381, Nghệ An 126, Phú Thọ 111, Vĩnh Phúc 83, Yên Bái 66, Quảng Ninh 64, Tuyên Quang 63, Quảng Bình 53, Bắc Cạn 51, Hải Dương 49, Sơn La 48, Thành phố Hồ Chí Minh 46, Thái Bình 43, Thái Nguyên 42, Lào Cai 41, Hải Phòng 31, Đà Nẵng 30, Nam Định 29, Hưng Yên 27, Ninh Bình 27, Lâm Đồng 24, Hà Nam 23, Hà Giang 22, Lai Châu 21, Bình Dương 20, Hòa Bình 20, Quảng Trị 18, Lạng Sơn 17, Cao Bằng 15, Bình Phước 15, Thanh Hóa 13, Bà Rịa Vũng Tàu 12, Bình Thuận 11, Đắk Nông 11, Gia Lai 10, Điện Biên 10, Bình Định 7, Bến Tre 7, Bắc Giang 6, Quảng Ngãi 6, Thừa Thiên Huế 5, Tây Ninh 3, Long An 2, Kiên Giang 2, Khánh Hòa 1, Trà Vinh 1, Đồng Tháp 1, Sóc Trăng 1. Ngày 19 tháng 5 năm 2022, Sở Y tế Bắc Giang đăng ký bổ sung 1.012 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh -80, Vĩnh Phúc -56, Hải Phòng -39. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Nghệ An +46, Sơn La +18, Quảng Bình +17. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 1.799 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.704.524 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.149 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.696.767 ca. Trong đó có 9.380.064 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.596.741, Thành phố Hồ Chí Minh 609.100, Nghệ An 483.876, Bắc Giang 387.490, Bình Dương 383.759. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 9.587 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.382.881 ca. Thở oxy qua mặt nạ 172 ca. Thở oxy dòng cao SFNC 19 ca. Thở máy không xâm lấn 2 ca. Thở máy xâm lấn 11 ca. ECMO 2 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 18 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 19 tháng 5 ghi nhận 1 ca tử vong tại Tây Ninh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 07 ngày qua 1 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.073 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 18 tháng 5 có 559.511 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 218.140.778 liều, trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 197.668.399 liều, mũi 1 là 71.470.133 liều, mũi 2 là 68.695.805 liều, mũi 3 là 1.506.133 liều, mũi bổ sung là 14.811.530 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 41.135.016 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 49.782 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.416.833 liều, mũi 1 là 8.924.290 liều, mũi 2 là 8.492.543 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 3.055.546 liều, mũi 1 là 3.050.160 liều, mũi 2 là 5.386 liều.